này con học được từ thầy của con. Sramble tofu. She learned from our teacher. Thầy đã dùng cái món scramble tofu này với vài bánh mì baguette của Pháp. He used sramble tofu to eat with French baguette, French bread, very very delicious. Và bánh mì này phải được nướng giòn. And the bread has to be toasted very crunchy, you know. Và có những lúc thầy mời chúng con ngồi sẵn ở bàn hết. And sometimes he invite us to sit just to be ready in a table. Và chính tay thầy làm món scramble tofu cho mỗi chúng con ăn. And himself prepared scramble tofu for every one of us. Thầy cho mấy con ngồi lên bàn và chuẩn bị cho mỗi người một cái dĩa. So like we in the restaurant, he prepared each of us a dish, like in a restaurant. Và thầy làm cái món này rất là nhanh. He did it very very fast, maybe 5 minutes or less than 5 minutes. Là chánh niệm và But nhẹ nhàng. very very mindful and very relaxed. Cho nên khi mà thưởng thức cái món này á, thì So when you enjoy this kind of dish, chúng con ăn cảm thấy đầy cả cái tình thương của thầy. we know we can send a lot of love from Thầy, our teacher. Và mỗi lần chúng con được thầy mời ăn là chúng con chỉ là người ngồi ăn thôi và không làm gì hết, chỉ có thầy làm và mình ngồi ăn. And whenever Thầy invite us, all we need is to eat. You know, we don't need to do anything. He prepare everything. Hôm nay thầy ăn cái món này mỗi buổi sáng. He often eat in the morning with bread. Hôm nay con hy vọng con làm cái món này cũng nhanh và đầy chánh niệm như thầy. So I hope that I will try my best to be mindful and fast like he does. Và con cũng hy vọng mọi người có thể về nhà làm cái món này buổi sáng cho mình và cho gia đình. And I hope that you can prepare this Sramble tofu for your loved ones, especially in the morning. Cái món scramble tofu gồm có sữa đậu nành. Sramble tofu involves soy milk Less sugar. with no sugar, unsweetened sugar. This one we bought them at Walmart. Okay, no sugar. Bánh mì này hoặc là bánh mì sandwich. We can eat with a sandwich, you know, or French bread. It's fine, but it has to be toast. Nhưng mà nướng giòn đi. Toast is good. You toast them and you eat them right away. Một miếng con đầu có thể ăn được 2 người. One piece of tofu like this, firm tofu like this, can eat for 2 persons. 2 cây hành. 2 green onions. 1 ít củ hành. A little bit of onions, okay? Like that amount. Yeah, I actually already chopped, cut. Khoảng nửa muỗng này cà phê này muối. Half a teaspoon of salt. Và 1/4 muỗng. And 1/4 teaspoon of pepper. Enough. That's enough. Bây giờ trước hết thì mình đậy con đầu và đã rửa sạch. So before we take out the tofu, is already washed. So we use firm tofu again, okay? Firm tofu. Để cái con đầu này vào tô. Put into that container, that bowl. Mình làm cho con đầu nhỏ ra, mình ra. And we smash them. You see? Yeah, I can see too. Yeah, you can help your mom to do that. Yeah, easy, huh? Yeah, cool. Để vào đây 1/4 muỗng tiêu. Okay, you now afterward you mix them with pepper. 1/2 muỗng muối. And half a teaspoon of salt. Và lúc này sữa đó. And at this moment we add some Cho nó soy đều. milk. Và để sữa vào cho nó ngang bằng với cái con đầu mình đã có And sẵn. mix according to the quantity of the tofu, not over, okay? See, just enough the tofu, then just cover a little bit of the tofu. Cái hành này chúng ta bỏ vào đây một nửa. And we divide half of the onions. We'll mix it with the tofu, Sramble tofu, and another half we use for, Và trộn đều. and we mix again together. Rồi bây giờ mình để đây cho nó tự thấm vào nhau. Now let it ferment it for a little while, maybe 5 minutes or so, while we are preparing to cook. Và bật lửa lên cho chảo nóng.
Turn on the fire and keep the pan hot. Let it hot. Cho vào chảo 2 muỗng này dầu ăn. 2 tablespoons of cooking oil. Hoặc là có thể mua dầu ô liu mà loại để nấu á. And you can also buy the olive oil that can be cooked. There's 2 kinds. One eat raw and one cooked. And let it hot. Rồi, dầu đã nóng, mình cho cái sổ hành còn lại vào chảo. When the pan is hot, and put the remaining onions and mix them. Và làm cho hành nó thơm lên. Let it cook like we did before until it turns a little bit yellowish, browny. Và lúc này mình có thể thưởng thức cái tiếng hành sôi giống như là nhạc vậy đó. Meanwhile, you can hear the sound of the onions, you know, it's like music. Music to my nose. Music to your nose, yes. Do you press your tofu beforehand to get out the liquid? Yeah. Có lấy nước ra bớt không? Khi mà đậu á, phải đè nó ra hả? Dạ không, mình chỉ rửa sạch thôi. And you just wash them and let it dry. So when it dries, the drops some of the water will drop out. Yeah. Và hành nó đã thơm và ngả sang màu hơi When the vàng. onions turn to yellow like that, you see, a little bit yellow, and it's fine. Và chúng ta đổ cái tô này vào. Now we put the tofu in. Would almond milk or rice milk work? It will mix just the soy, because the almond has a different taste. Yeah. Và lúc này mình chỉ trộn. So now we just mix together. Và bánh mì có thể cũng sóc giòn. And the bread, we put into the toaster, and maybe time. Yeah. Trong lúc này thì mình cắt cái hành này. While we are waiting, we can start to cut the green onions. Cái phần củ thì mình để riêng ra. We divide them, the bottom one, separately, and the top one separately. Cut them fine like that. Good. Nếu không thích ăn hành thì mình có thể khỏi bỏ hành cũng được. If you don't like onions, green onion, you don't need to put. You can put chive as well. Depends. Và chúng ta cứ đảo cho nó đều. And we mix again. Gần xong rồi. Almost finished. Bây giờ mình nếm nó thử vừa chưa? Now you can test to try if it's more salt or less salt. See? Use the tablespoon and try. Có thể thêm chút muối. Add a little bit of salt. Tiếp tục vậy. Not much, just a little bit. Có bánh mì chưa? Nếu bánh mì, mấy miếng bánh mì sandwich chưa? Bây giờ cái phần hành củ đó nó cứng hơn cho nên mình cho nó vào trước. So we put the bottom of the green onion first because it's hard to cook. And the leaves, the green leaf, we'll put later on.
tại vì đông người. Cho ăn chút cho vui, nhưng mà nó hơi bự. Nhỏ thêm chút, nhỏ nữa. Mỗi người nêm lại thêm một lần nữa. And you test again, try again with salt or no, more salt. We can add more salt. Thêm một chút muối. More. More salt. Bây giờ mình mở cái So now we put the remaining the green onion leaf and turn off the fire. và bỏ hành này vào. You turn off and you put the green onions, the leaves of it. Thầy con dạy á là cái tiêu lúc trước mình để vào á, lúc mình nấu á là nó thơm cái cổ. Còn cái tiêu bây giờ mình để vào là nó thơm cái mũi. So now we put a little bit of pepper so we can smell from our nose. See? When everything turn off. Thầy con nấu ăn rất là ngon. Thầy, you know, he's expertise in cooking. Very good cook. Rồi, bây giờ món này đã xong. So we're done. Did he write a cookbook? Does he have a cookbook? This is it's an oral history. Right. Bây giờ tối nay quý vị sẽ được ăn cái món này. So dinner we will serve Sramble tofu, Nhưng mà con nghĩ không có bánh mì baguette. but no baguettes because we cannot provide a lot of French bread like this. Cho nên This bây is giờ just for con mời demonstration. mọi người ăn với So bánh mì baguette. we try and have try to eat with French baguettes. Và bánh mì này mà ăn ngon á là lúc mình ngồi đây bàn đang nóng và mình múc, mình bẻ, mình xẻ từng miếng và mình bỏ nó lên, mình múc từng cái muỗng. And in order to be more delicious, you eat them right away after you take out from the toaster, because when you eat them, you can when you chew, you can hear the crunchier of the bread. Mỗi lần thầy mời con ăn là chỉ được dĩa nhỏ vậy thôi. So every time you invite us, we have small slices of bread. Bây giờ con mời mọi người. So now please come and just enjoy yourself. Okay, Professor, you want to come up? The children, you want to come up? Children? Yeah? Children, you want to try? Yes. Come and try one. Be careful, it might still hot, huh? Yeah, it's still hot, right? Yeah, be careful, it's still hot. Very hot. Enjoy one sound of the bell. Hello everyone. Thưa đại chúng, bí quyết của nấu ăn ngon á là mình có mặt. The trick to cook good, delicious, is you have to be fully present with what you cook. Mình cứ tưởng tượng gia đình của mình mà giận nhau á, mà mình nấu ăn thì hình như cái thức ăn nó không ngon. Imagine you have a difficulty with your loved ones, and when you cook the food, it wouldn't be delicious.
Anh Dũng có đồng ý như vậy không? Are you satisfied with that answer? Cho nên điều đầu tiên là mình phải tươi mát. So the first thing is you have to be fresh. Cho nên mình nấu giờ cỡ mày cũng ngon đấy. Whatever. Sometimes you cook not so good, but still good though anyway. Because you enjoy them when you cook. Hôm nay mình có một cái món là BBQ, rất là làm biến. So today we have a kind of a dish we call barbecue. But it's a lazy barbecue. It's also fast as well, very quick. Và cái này đấy, mình có thể ở ngoài trời mình cũng có thể mình làm ở ngoài trời cũng. This one we can do barbecue outside, you know, with charcoal. Cái nguyên liệu của mình là có rau cải xanh. The ingredient is the kale. Yep. Và nấm. And mushroom. Có thể là sake hoặc là kim. Hoặc là Maybe shiitake mushroom, oyster mushroom, or king mushroom, or the white mushroom. No, the kale. It's a Chinese kale with flour. Yeah. Okay. Very good. It has flour. Và cái thứ hai là mình có bơ. And butter. Smart balance, earth balance. Và mình sẽ có hành. A little bit of onions. Always have onions and garlic. It makes flavor. Without them, there's no flavor at all. Garlic and pepper. Always, you know. Cái này là cái muối. And this is lemon and pepper seasoning. Already mixed. Và cái số lượng ăn á, thì mình ăn bao nhiêu thì mình làm bấy nhiêu. Giới hạn. The quantity. If you eat more, then you cook more. If you eat less, then cook less. It doesn't matter, you know. And because you have to eat them right away, so when you eat, you cook and you eat, you cook and eat. BBQ thì mình nướng chừng nào. It's barbecue. Whatever you want to eat, and just cook the quantity you want. Sẽ làm. Điều đầu tiên thì mình sẽ bật lửa lên cho cái chảo này nó nóng. So we turn on the fire to keep the pan really, really hot. Nó cần lửa lớn. It has to have like a high fire, very high fire. Trong khi mình để cái chảo nóng thì mình sẽ đập tỏi. While you're preparing, waiting for the pans to be hot, really hot. So we smash the onion, the garlic, Mình sẽ bóc cái vỏ này and peel off the skin. Sau đó mình cắt hành. And we Hành thì mình không cần cắt nhỏ. cut the onions. We don't have to slice them thin because it's barbecue. Maybe 4 slices like that. Các phần kia đi. Trên đây chúng nhớ cái quan trọng là mình phải tươi mát. Please remember that you have to be very fresh and relaxed. Thì người mình nấu ra, người thân mình ăn thấy ngon liền. And Cái chảo when you nóng mình cook sẽ them, bỏ cái bơ vào. when the fry is hot, really hot, the pan hot, you put butter in. Cái số lượng bơ thì tùy theo mình thích cái nhu cầu của mình cần. The quantity, if you need more, just add more. Yeah, usually we don't do like teaspoon like that. We cook for 30 of us. Thì mình ăn ít. If you have a high cholesterol, and you put a little bit of, but this one has no cholesterol. It's no dairy. Sau đó mình bỏ tỏi vào cho nó thơm. And we put garlic, yeah, and onion. Hành vào. Mình sẽ bóc cái này ra để cho nó. Next step is the mushroom.
nhớ đừng nở nụ cười. Please remember to allow a smile to bloom in your face. Huh? Hôm nay mình có khóa tu nấu ăn trong chánh niệm, nên mình bí quyết của mình là mình nấu có chánh niệm. And because it's a mindfulness cooking retreat, so we have to be very mindful when we cook, when we prepare as well. What do you look for? I know it's not a time and it's not an amount, but what do you look for before you add the next thing? Sao phải đợi sao để cho nó chín không? Mình phải đợi cho nó chín, khi nó cái nấm nó vàng. Yeah, you can see the change of the mushroom. You know, it shrink out a little bit. You know, because of Cái màu nấm the cái màu mà barbecue mình it turn. You know, it become barbecue. You know, that's why because it's now to get barbecue outside. You see, it turn. You see, it takes a while. Yes. We have hot on fire. Rau vào. Now we put the Chinese cow. Oh, you can substitute with broccoli as well. You know. Yeah. Also, you know, what asparagus? You can substitute with asparagus. Yes. Barbecue. Mình nghe mùi barbecue chưa? Can you smell the barbecue come out? Chưa để nó cháy rồi. If you cook inside, then the iron pan would be perfect with a high temperature. You see, high fire, very high. Cháo này xí nào. Nhưng vài miếng là thấy. Rồi mình đã xong tắt lửa. So it's done. Rồi tiếp đó thì mình sẽ có So the last step is to put spray some lemongrass with lemon and pepper. cái này á, thì mình muốn ăn muốn mặn á, thì mình bỏ thêm bỏ nhiều, mà muốn ăn nhạt thì bỏ ít thôi. So some of you Tùy theo cái don't. khẩu vị của mình thích. Depends on how much you eat. You know how much. Sometimes you put more or less. Nó không cần số lượng, vì tại vì mỗi người có một cái khẩu So vị khác sometimes, nhau. you know, like myself, I eat salty, but some of you don't like salty, so you put less of it. Just a little bit, and you can add more. Ngọt một ít tiêu. And half a teaspoon, very light teaspoon, to have flavor. That's all. Pepper Mình đảo cho nó đều. and stir again. Đó. Cái thứ hai xào luôn. Nó hỏi đúng không? Đại chủ có câu hỏi gì không? You have a question? You can see it. There you go. Eat fresh. Eat hot. What is the brother's name? What's your name, brother? My name is Tofu. That's his nickname, Brother Tofu. Tofu.
mình sẽ dùng bên này. Không đủ. Okay, enjoy. Enjoy. What's cooking? Or maybe a port, you know, bring